Mỹ nhân phim Châu Tinh chỉ xinh đẹp nhưng cuộc đời bi kịch, bị xâm hại, tâm thần và qua đời trong cô độc ở tuổi 55. Lam Khiết Anh từng là một trong số minh tinh xinh đẹp và được yêu mến nhất của làng phim ảnh TVB những năm 1980. Gia nhập TVB từ năm 1983, Lam Khiết Anh không mất quá nhiều thời gian để trở nên nổi tiếng vì bà sở hữu vẻ đẹp được đánh giá là khó ai sánh kịp. Nhắc đến Lam Khiết Anh, nhiều khán giả vẫn nhớ đến các khoảnh khắc khó quên trong các phim Nghĩa bất dung tình, Đại thời đại bạch phát ma nữ, Âm dương lộ 16, Võ hiệp Hoàng Phi Hồng, Bát bửu kỳ binh, Ngũ hổ tướng. Cái thế hào hiệp đặc biệt cô trở thành mỹ nhân phim Châu Tinh chỉ khi đóng trong Đường Bá Hổ, Điểm Thu Hương và Đại thoại Tây Du. Nữ diễn viên từng có cơ hội hợp tác với hàng loạt sao lớn như Lưu Đức Hoa, Châu Nhuận Phát, Lương Triều Vĩ, Nhậm Đạt Hoa. Khi còn trẻ, Lam Khiết Anh có nét ngây thơ, trong sáng và tinh tế, xinh đẹp đến nỗi khiến nhiều người say mê. Cô cũng là một trong những ngôi sao được yêu thích hàng đầu làng giải trí Hồng Kông lúc bấy giờ. Xinh đẹp và khí chất ngọt ngào cùng kỹ năng diễn xuất tốt, Lam Khiết Anh luôn được coi là viên ngọc sáng giá của làng phim Hồng Kông. Thậm chí cô còn được mệnh danh là tinh tuyệt Ngũ Đài Sơn, mỹ nhân có dung mạo tuyệt mỹ trong năm đài truyền hình ở Hồng Kông thời bấy giờ. Tuy nhiên, cô gái xinh đẹp như vậy lại có cuộc đời đầy rẫy những thăng trầm cả trong tình yêu và sự nghiệp. Lam Khiết Anh sinh ra trong một gia đình bình thường ở Hồng Kông. Cô có nhiều anh chị em bao gồm cả cùng cha khác mẹ. Gia đình nữ diễn viên kiếm sống bằng nghề kinh doanh quán ăn. Lúc đó cô ở với cha ruột và mẹ kế. Vì không phải là con ruột nên mẹ kế đối xử không tốt với cô, lại bị anh trai cùng cha khác mẹ thường xuyên bắt nạt. Điều này để lại bóng tối sâu sắc trong lòng Lam Khiết Anh từ khi còn nhỏ. Một gia đình bất hạnh và một tuổi thơ đầy bạo lực đã khiến Lam Khiết Anh phát triển tính cách nổi loạn, thái độ được ăn cả ngã về không, chứng hoang tưởng, sự xa cách và cách làm việc theo cách của riêng mình. Lam Khiết Anh đã phải chịu đựng sự thua thiệt rất nhiều vì tính cách của mình. Là một ngôi sao nữ, tài sản lớn nhất chính là sắc đẹp. Ở thời đại đó, sắc đẹp là bước đệm để nhiều nữ diễn viên có thể phát triển thuận lợi trong sự nghiệp. Và Lam Khiết Anh đã có ưu ái trời ban đó, khi ra mắt cô được mọi người đánh giá rất cao. Thế nhưng, cuộc đời của cô cũng không thoát khỏi kiếp hồng nhan bạc phận. Khi đang trên đà phát triển, Lam Khiết Anh lại rơi vào tranh chấp với công ty quản lý về vấn đề hợp đồng. Cô bị cấm sóng 3 lần và hoàn toàn cạch mặt nhà đài TVB. Vận đen chưa dùng ở đó, khi sự nghiệp đang trì trệ thì bạn trai Lam Khiết Anh, biên kịch Đặng Khải Dương bất ngờ tự tử bằng khí gas và qua đời khiến cô vô cùng đau khổ. Thời gian sau, DJ nổi tiếng của Hồng Kông Trung Bảo La, người bạn trai tiếp theo của Lam Khiết Anh cũng chọn cách tự tử do tuyệt vọng vì nợ nần. Trong thời gian hẹn hò với bạn trai thứ hai, cô đã chủ động giúp anh ta trả nợ, số tiền tiết kiệm của cô nhanh chóng cạn kiệt. Thế nhưng cuối cùng người này cũng nhảy từ tòa nhà cao tầng xuống và qua đời. Liên tiếp hai bạn trai qua đời, nữ diễn viên luôn cho rằng chính mình nguyên nhân và không ngừng tự trách, dằn vặt bản thân. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp diễn. Sau này Lam Khiết Anh gặp được người mà cô bị thu hút, tên Trịnh Gia Thành, một người đàn ông tương đối giàu có ở Hồng Kông lúc đó. Người đàn ông giàu có này rất quan tâm đến nữ diễn viên, anh mua một chiếc ô tô và một ngôi nhà cho cô. Hai người bắt đầu một mối tình ngọt ngào. Tuy nhiên, khi yêu, cô không ngờ rằng người đàn ông đó lúc đó đã có bạn gái sắp đính hôn, Lam Khiết Anh trở thành kẻ thứ ba trong cuộc tình này. Cuối cùng cô đã lựa chọn chia tay. Vốn đã chán nản về tình yêu thì bi kịch lại ập đến với Lam Khiết Anh khi cha mẹ cô cũng liên tiếp qua đời. Vết thương trong lòng của Lam Khiết Anh ngày càng nghiêm trọng. Tình cảm trắc trở cộng với sự ra đi của những người thân yêu khiến Lam Khiết Anh dần rơi vào trạng thái đau khổ, mất phương hướng. Năm 1998, Lam Khiết Anh gặp tai nạn xe hơi. Cùng kể từ đây, mỹ nhân Hồng Kông gặp dấu hiệu tâm lý không ổn định và được chuyển đến bệnh viện tâm thần để chữa trị. Sự nghiệp xuống dốc không phanh, Lam Khiết Anh bắt đầu bị bắt gặp với hình ảnh vô thần, lang thang trên phố. Trong một cuộc phỏng vấn năm 2013, Lam Khiết Anh lần đầu công khai chuyện bị hai người đàn ông thế lực của giới làm phim Hồng Kông xâm hại nhiều năm trước. Trong đoạn ghi âm, Lam Khiết Anh chỉ đích danh hai người xâm hại mình là Đặng Quang Vinh và Tăng Chí Vĩ. Vì sợ hãi đến mức không dám báo án vì hai kẻ này quá thế lực, Lam Khiết Anh dần dần bị trầm cảm nặng nề và muốn tự kết liễu đời mình nhiều lần bằng cách tự tử. Năm 2018, cô qua đời tại nhà riêng khiến nhiều người bất ngờ và thương xót. Truyền thông cho biết khi được tìm thấy thì cô đã chết được nhiều ngày. Lam Khiết Anh cũng là một cô gái ưu tú nhưng ai ngờ cô đã trải qua rất nhiều chuyện đau khổ, đến lúc chết cũng cô độc một mình khiến ai cũng xót xa.